Có những ngày bạn đã từng cảm thấy như vậy chưa? Khi mình sống tử tế, cố gắng không làm phiền ai, không giành giật gì của ai, sống với lòng ngây thật mà vẫn thấy mệt mỏi, vẫn bị hiểu lầm, vẫn gặp những chuyện trái ngang. Có những khoảnh khắc bạn muốn hỏi cuộc đời rằng tôi đã làm sai điều gì sao? Tại sao mình lại rơi vào nghịch cảnh như thế này? Và rồi, như một cái máy, bạn vẫn phải tiếp tục sống, vẫn phải cười, vẫn phải tỏ ra mạnh mẽ, dù trong lòng chỉ muốn một lần được ngã xuống và buông hết. Cuộc sống là vậy. Có những điều không thể hiểu bằng lý trí và không thể lý giải bằng logic thông thường. Chúng ta vẫn hay được dạy rằng gieo nhân nào gặt quả nấy. Nhưng khi nhìn ra thế giới, bạn sẽ thấy có người sống ác mà vẫn thành công, có người sống tốt lại luôn chịu thua thiệt, có người chẳng làm gì sai vẫn bị phản bội, và có người làm nhiều điều xấu mà lại có vẻ sung sướng. Vậy thì lời dạy ấy có đúng không? Vậy thì nhân quả có thật sự tồn tại? Đây chính là ngã rẽ của đời người. Nếu bạn không hiểu sâu về nghiệp và nhân quả, bạn sẽ sống trong hoang mang. Bạn sẽ không biết đúng sai là gì. Bạn sẽ luôn thấy thiệt thòi khi sống tử tế. Bạn sẽ dễ dàng oán trách, dễ đánh mất niềm tin, dễ sống bằng toan tính, bởi vì bạn nghĩ rằng làm người tốt không có kết quả, người xấu lại luôn thắng. Và đó mới chính là khổ. Khổ không phải vì đời bất công, khổ là vì ta không hiểu đời. Khổ là vì ta sống giữa luật nhân quả, nhưng lại tưởng mình đang sống trong một cuộc chơi mà mạnh thắng yếu thua. Bạn à, nhân quả không phải là luật của tôn giáo, nó là luật tự nhiên. Giống như bạn gieo một hạt cam, bạn sẽ không thể nào hái được quả táo. Giống như bạn đi dưới mưa, bạn sẽ bị ướt, không phải vì mưa trừng phạt bạn, mà vì đó là quy luật. Nhân quả cũng vậy. Mỗi hành động ta làm, mỗi lời nói ta buông ra, mỗi suy nghĩ ta ấp ủ đều là một hạt giống. Vấn đề là hạt giống ấy không nảy mầm ngay, nên ta tưởng không có gì xảy ra. Có người hôm nay sống ác mà vẫn giàu là vì phước họ còn. Có người hôm nay sống thiện mà khổ là vì nghiệp cũ đang trổ. Không ai trốn được, không ai thoát được, chỉ là đến lúc nào mà thôi. Và khi bạn hiểu điều đó, bạn sẽ bắt đầu thấy bình an, không còn so đo thiệt hơn, không còn nghi ngờ nhân quả, không còn chờ ai trả giá, không còn muốn ai phải hiểu mình hay yêu mình đúng cách. Vì bạn biết rằng nghiệp của ai, người đó nhận, nhân của ai, người đó gặt. Từ đây, bạn sẽ sống khác, sống có hiểu biết, sống có chánh niệm, sống với một niềm tin vững chắc rằng chỉ cần mình gieo đúng, gieo đủ, gieo bằng cả tâm trong sáng, thì quả lành sớm muộn cũng đến. Và đó chính là khởi đầu của sự tự do. Không phải tự do khỏi đời, mà là tự do khỏi chính những nghi ngờ và oán hận trong lòng mình. Vậy nghiệp là gì? Có nhiều người khi nghe đến chữ nghiệp liền sợ hãi, sợ mình đang mang nghiệp, sợ phải trả nghiệp, sợ vì nghĩ rằng nghiệp là một thứ gì đó ghê gớm lắm, giống như một bản án bị tuyên bởi một thế lực vô hình nào đó đang theo dõi, ghi chép từng hành động, từng sai lầm của mình. Nhưng không phải vậy. Nghiệp theo lời Đức Phật dạy không phải là một hình phạt, nó là hệ quả tự nhiên của hành vi có chủ đích, được lặp đi lặp lại nhiều lần, đến mức trở thành phản xạ, thành thói quen, thành tính cách, thành số phận. Bạn giận dữ một lần là cảm xúc, bạn giận dữ nhiều lần là thói quen. Bạn giận dữ bất kỳ lúc nào có chuyện trái ý, đó là nghiệp sân hận. Bạn lừa dối một lần là sai, bạn lừa dối nhiều lần là quen. Bạn lừa dối đến mức không còn cảm thấy áy náy, đó là nghiệp giả dối. Bạn chăm giúp người là hành động thiện. Bạn giúp mà không mong đền đáp là lòng từ. Bạn giúp như một cách sống tự nhiên, đó là nghiệp thiện lành. Nghiệp không phải đến từ đâu đó bên ngoài. Nghiệp chính là ta, là tổng hợp của mọi điều ta từng nghĩ, từng nói, từng làm. Nghiệp không có mắt, không có tay, không có hình hài, nhưng lại vận hành chuẩn xác đến mức khiến cả đời người ta cứ lặp lại một kiểu số phận mà không hiểu vì sao. Bạn từng thấy có người dù đi đâu, làm gì cũng bị lợi dụng, từng yêu ai cũng bị phản bội, từng cố gắng thế nào cũng không được ghi nhận. Hoặc ngược lại, có người dù vô tình làm gì đó
cũng được giúp đỡ, được quý mến, được gặp người tốt, không phải ngẫu nhiên. Đó là nghiệp đang vận hành. Nghiệp cũ là những gì ta từng gieo trong quá khứ. Nghiệp mới là những gì ta đang gieo hôm nay. Chúng gặp nhau, tạo thành hoàn cảnh hiện tại. Ta phản ứng ra sao, tạo thêm nghiệp mới cho tương lai. Một vòng tròn xoay mãi. Nhưng bạn đừng vội lo lắng, bởi nếu nghiệp là kết quả của sự lặp lại có điều kiện, thì điều đó cũng có nghĩa là nghiệp có thể được chuyển hóa nếu ta lặp lại điều ngược lại với chính thói quen cũ. Tức là nếu ta quen giận dữ thì ta bắt đầu học lặng im, học hít thở trước khi nói. Nếu ta quen ích kỷ thì ta học cách chia sẻ, dù là điều nhỏ. Nếu ta quen nghi ngờ thì ta học tin một lần nữa, dù đã từng bị tổn thương. Nghiệp không cố định, nó chỉ là những dòng nước cũ. Và nếu bạn muốn đổi hướng, chỉ cần rẽ dòng bằng cách sống tỉnh thức trong từng suy nghĩ, lời nói và hành động mỗi ngày. Không ai bị phán xét trong luật nghiệp. Chỉ có ta tự xây cái lòng của mình, rồi sống trong đó mà tưởng là số mệnh. Bạn thấy không, nếu hiểu sâu về nghiệp, bạn sẽ ngừng hỏi tại sao tôi lại khổ, và bắt đầu hỏi mình đã từng gieo gì để hôm nay gặp điều này. Mình có đang lặp lại sai lầm của một năng lượng đẹp vào cuộc sống? Ta làm tổn thương một ai, dù không ai biết, nhưng đã vô tình thả vào đời một mũi tên mà đến lúc nào đó sẽ bay ngược về phía mình. Nhân quả không phải là sự trừng phạt. Không ai ngồi đó mà phán xét xem bạn sống tốt hay xấu để quyết định bạn phải chịu gì. Vũ trụ không vận hành như tòa án. Nó vận hành bằng năng lượng và sự phản hồi của năng lượng. Giống như một cái boomerang, bạn ném gì đi, nó sẽ quay lại. Bạn gieo năng lượng gì ra thế giới sẽ phản hồi đúng năng lượng ấy về cho bạn. Bạn hay than thở, phàn nàn cuộc đời sẽ phản hồi lại bằng nhiều chuyện để bạn tiếp tục than thở. Bạn sống tích cực, biết ơn mọi việc xung quanh, bạn sẽ dần dần đổi sắc. Không phải vì phép màu, mà vì năng lượng bạn mang theo mỗi ngày chính là thứ bạn đang kết nối với thế giới xung quanh. Người hiểu nhân quả không bao giờ sống vội, vì họ biết mỗi lời mình nói ra, mỗi việc mình làm, mỗi suy nghĩ mình giữ trong đầu đều đang tạo thành một dạng sóng năng lượng âm thầm phát ra, đi xuyên qua thời gian và không gian, để rồi quay trở về bằng một cách không ngờ nhất. Có thể bạn từng giúp một người rồi quên mất, nhưng một hôm, giữa lúc bạn tưởng không ai quan tâm, sẽ có một cánh tay chìa ra đến từ một người xa lạ mà bạn không thể ngờ được. Có thể bạn từng tổn thương ai rồi bỏ qua, nhưng rồi một ngày bạn sẽ rơi vào một hoàn cảnh mà chính bạn bị tổn thương và không hiểu vì sao mình lại gặp chuyện ấy. Không phải ai đó trừng phạt bạn, mà là vũ trụ đang trả lại cho bạn đúng rung động mà bạn từng phát ra. Nhân quả là vậy, nhẹ nhàng, tự nhiên, nhưng không sai lệch. Chúng ta thường hiểu nhân quả theo kiểu gieo hôm nay, gặt ngày mai. Nhưng kỳ thực, có những hạt nhân phải rất lâu mới trổ quả. Một người sống ác có thể sung sướng nhiều năm, nhưng đến khi quả đến thì không cách gì tránh được. Một người sống tốt có thể khổ nhiều năm, nhưng đến lúc phước hội đủ duyên thì sự may mắn sẽ đến như mưa rào. Và đó là lý do người hiểu nhân quả sẽ không sống nông cạn, không cần phô trương việc thiện, không cần ai ghi nhận, không cần lời tán dương, vì họ biết mọi hạt giống đều nằm im một thời gian trước khi trổ mầm. Việc của mình là cứ tiếp tục gieo, cứ tiếp tục sống đúng. Quả lành sẽ đến vào lúc mình đã đủ chín mùi. Có một điều quan trọng khác, suy nghĩ cũng tạo nhân. Nhiều người nghĩ chỉ khi nào hành động sai mới tạo nghiệp, nhưng thật ra một suy nghĩ thù ghét, ganh tị, ích kỷ, ích cũng là nhân xấu. Và một suy nghĩ yêu thương, vị tha, tin tưởng cũng là nhân lành. Vậy nên người hiểu nhân quả sẽ bắt đầu thay đổi từ bên trong. Không chỉ làm việc tốt mà còn nghĩ điều tốt. Không chỉ giúp người mà còn nguyện người được tốt. Không chỉ từ bỏ hành động xấu mà còn giải trừ những ý niệm độc hại trong lòng mình. Vì họ hiểu rằng quả không đến từ hành động đơn lẻ, quả đến từ toàn bộ con người mà ta trở thành mỗi ngày, từ thân, khẩu đến ý. Và rồi người ấy sống bình an, không vì đời hết khó khăn, mà vì lòng họ đã hết trách móc, không vì quả lành đến ngay,
mà vì họ tin chỉ cần gieo đúng, gieo đều, gieo bằng sự tử tế thật tâm thì quả lành sẽ không phụ họ. Họ hiểu nhân quả như hiểu hơi thở, không cần khoa trương, không cần rao giảng, chỉ âm thầm sống ngay thẳng, đủ yêu thương, đủ trí tuệ, đủ từ bi. Vì biết rằng mọi sự ta gieo ra hôm nay chính là đời sống của ta ngày mai. Trong đời, có lẽ không ít lần bạn từng thốt lên: tại sao người tốt như mình lại khổ? Sao kẻ xấu kia lại giàu sang, sung sướng? Sao ông trời không có mắt? Những câu hỏi ấy cứ quẩn quanh trong đầu người sống tử tế, như một vết xước trong lòng, như một nỗi nghi ngờ thầm lặng đối với công bằng của vũ trụ. Nhưng nếu bạn thật sự hiểu luật nhân quả, hiểu cho đến tận gốc rễ, bạn sẽ không còn oán trách. Bạn sẽ thấy cuộc đời này không vô lý như bạn nghĩ, chỉ là bạn đang nhìn đời bằng đôi mắt của hiện tại. Còn quả báo thì không chỉ xảy ra trong hiện tại. Trước hết, ta cần hiểu một điều: người tốt chưa chắc đã từng gieo nhân tốt, người xấu chưa chắc đã chỉ gieo toàn nhân xấu. Một người hôm nay sống hiền lành, tử tế, nhưng có thể trong quá khứ họ từng làm những điều sai lầm, từng tạo nghiệp xấu mà chưa trả hết. Cho nên hôm nay, dù họ sống thiện, vẫn phải trả quả cũ, có thể là bệnh tật, nghèo khó, hiểu lầm, cô đơn, hoặc những tai ương tưởng chừng vô lý. Ngược lại, một người hôm nay sống bất thiện nhưng lại đang sung túc, có thể là do họ từng tạo nhiều nhân tốt trong quá khứ, từng giúp người, từng làm phước, từng sống tử tế. Quả lành ấy chưa tiêu hết, nên hiện tại họ vẫn đang hưởng. Và đó là lý do vì sao có những nghịch cảnh xảy ra mà ta không hiểu được, vì ta chỉ nhìn thấy một lát cắt hiện tại, trong khi nhân quả thì trải dài qua nhiều đời, nhiều kiếp. Bạn biết không, có những người sống tốt cả đời mà vẫn vướng khổ đau, không phải vì nhân tốt họ gieo không đúng, mà vì quả xấu từ đời trước vẫn còn dư. Bạn hãy tưởng tượng giống như một người từng vay nợ từ kiếp trước, bây giờ phải trả nốt dù họ đang làm việc rất chăm chỉ. Người chưa từng vay thì không phải trả. Người từng vay nhiều, dù hiện tại sống đàng hoàng, cũng phải dành một phần cuộc đời để thanh toán những gì mình đã nợ. Nhân quả không bị xóa sạch chỉ vì ta sống tốt hôm nay, nhưng sống tốt hôm nay chính là cách để chuyển hướng tương lai. Bởi nếu không sống tốt, ta chỉ đang chồng thêm nợ mới lên những nghiệp cũ chưa trả xong. Vậy nên người hiểu sâu luật nhân quả sẽ không vì nghèo mà trách đời, không vì khổ mà nghi ngờ đạo lý, không vì người xấu được sung sướng mà thấy bất công. Họ chỉ lặng lẽ sống tốt hơn, vì họ biết mỗi hành động thiện là một đồng phước đang gửi vào tài khoản tương lai của chính mình. Đức Phật từng dạy, muốn biết đời trước ta đã sống ra sao, hãy nhìn đời sống hiện tại. Muốn biết đời sau ta sẽ ra sao, hãy nhìn hành động ta đang làm hôm nay. Lời dạy ấy tưởng chừng đơn giản, nhưng nếu chiêm nghiệm đủ sâu, sẽ giúp ta buông bỏ được rất nhiều khổ đau và oán trách trong đời. Thay vì hỏi, sao tôi khổ thế? Bạn sẽ hỏi, tôi cần sống sao để đời sau tốt hơn? Thay vì nhìn người khác hưởng phước mà ganh tị, bạn sẽ bắt đầu lặng lẽ gieo hạt phước cho chính mình. Vì bạn biết mỗi người đều đang gặt cái mình đã từng gieo, dù là đời này hay đời trước. Bạn cũng đừng nghĩ người xấu mà giàu là họ đang thắng. Phước không phải là mãi mãi. Một người sống bất thiện nhưng vẫn giàu, thực ra chỉ đang tiêu hao những đồng phước cuối cùng của đời trước, như đốt nốt cây đèn dầu. Khi dầu cạn, lửa tắt. Lúc ấy, nếu không kịp tạo lại phước thì hậu vận sẽ u tối, dù đã từng sống trên cao. Vì vậy, bạn hãy tin rằng công bằng là có, chỉ là đến chậm. Và khi nó đến, nó sẽ đến rất rõ ràng, không sót một ai. Người sống tốt, dù có lúc gặp khổ, cũng vẫn cứ nên sống tốt. Vì sự tử tế ấy không bao giờ mất đi. Nó là ánh sáng bạn tự đốt trong lòng, soi đường cho chính mình trong kiếp này và cả những kiếp sau. Bạn gieo gì bạn sẽ gặt nấy. Không hôm nay thì mai sau. Không từ người này thì từ người khác. Không ở nơi đây thì ở một nơi khác. Nhưng tất cả sẽ trở về đủ đầy, đúng lúc, đúng người, đúng cách. Và khi hiểu điều ấy rồi, bạn sẽ ngưng trách đời. Bạn sẽ bớt so đo. Bạn sẽ không còn thấy bất công, vì bạn đã hiểu rằng ai cũng đang sống trong khu vườn nhân quả của chính mình.
Vậy làm sao để chuyển nghiệp, đổi mệnh, sống đời nhẹ nhàng hơn? Có người bảo, nghiệp đã gieo thì sao chuyển được? Số mệnh đã an bài thì còn gì để thay đổi? Câu nói ấy nghe qua tưởng như đúng, nhưng lại vô tình khiến con người ta sống buông xuôi, chấp nhận nghịch cảnh như một cái án đời mà không biết nghiệp có thể trả theo nhiều cách. Mình có thể đổi bằng chính từng hành động nhỏ trong hiện tại. Chuyển nghiệp không phải là chối bỏ những gì mình đã gieo, mà là thay đổi cách mình tiếp nhận và đối mặt với những quả báo đang đến. Giống như người từng trồng một cây đắng, không thể mong nó cho trái ngọt, nhưng ta có thể ngưng chăm bón cho cây đắng ấy và bắt đầu gieo thêm những hạt lành để mai này có những mùa trái khác, dịu dàng hơn, ngọt ngào hơn. Vậy muốn chuyển nghiệp, đổi mệnh thì phải bắt đầu từ đâu? Từ chánh niệm, từ hiểu rõ mình đang sống như thế nào, nói như thế nào, nghĩ như thế nào trong từng khoảnh khắc. Bạn không cần làm những việc vĩ đại để thay đổi nghiệp. Chỉ cần bắt đầu từ một ý nghĩ thiện lành, một lời nói dễ nghe, một hành động tốt mỗi ngày thì cũng đủ để tạo ra một làn sóng mới, len lỏi vào chuỗi nghiệp cũ, làm dịu đi những quả báo nặng nề đang chờ phía trước. Nghiệp không nhất thiết phải trả bằng đau khổ. Nếu bạn khởi tâm hối lỗi, nguyện làm điều lành, sống với lòng từ bi, thì nghiệp xấu có thể chuyển từ nặng thành nhẹ, từ nhẹ thành không, như một cơn bão được xoa dịu bởi cơn mưa lành. Đức Phật dạy rằng, giống như một nắm muối thả vào ly nước thì nước mặn không thể uống, nhưng cũng một nắm muối ấy thả vào hồ lớn thì không còn vị mặn nữa. Nghiệp xấu cũng vậy. Nếu tâm rộng lớn, sống thiện lành thì nghiệp sẽ không còn đủ sức nhấn chìm đời ta. Có 3 cách chuyển nghiệp rất mầu nhiệm, mà nếu làm đều, làm đúng, làm với lòng thành thì cuộc đời bạn sẽ chuyển theo cách mà chính bạn cũng không ngờ. Thứ nhất, sám hối chân thành. Sám hối không phải là hình thức, không phải tụng đọc cho có, mà là thật sự nhìn lại lỗi mình, nhận ra điều sai và từ tận đáy lòng không tái phạm nữa. Mỗi khi bạn dám đối diện với lỗi lầm cũ và phát nguyện sửa đổi, đó chính là lúc nghiệp cũ bắt đầu được hóa giải. Thứ hai, làm việc thiện, giúp người. Hãy làm điều lành, nhưng đừng tính toán. Hãy giúp người, nhưng đừng chờ ơn đáp. Mỗi khi bạn làm điều thiện, bạn đang gửi ánh sáng vào cuộc đời mình. Dù có thể chưa thấy kết quả ngay, nhưng nó sẽ kết thành quả ngọt ở nơi bạn không ngờ tới. Không có việc thiện nào là vô ích. Mỗi lời tử tế, mỗi lần tha thứ, mỗi giọt mồ hôi bạn bỏ ra vì người khác đều là hạt giống lành cho tương lai của chính bạn. Thứ ba, hành thiền, tụng kinh, giữ tâm thanh tịnh. Tâm là gốc của nghiệp. Nghiệp từ đâu sinh ra? Từ chính tâm hành động, tâm nói năng, tâm suy nghĩ. Khi tâm bất an, sân si, tham lam, ích kỷ thì bạn đang âm thầm gieo những nghiệp mới mà không hay. Nhưng khi bạn quay vào trong, giữ tâm an định, hành thiền mỗi ngày, tụng kinh mỗi sáng, bạn đang rửa sạch dòng nghiệp đang âm ỉ chảy trong tâm mình. Không ai rửa tâm giúp bạn được, chỉ có bạn tự cầm chổi mà quét bụi tâm mình. Mỗi ngày một ít, rồi đến lúc lòng bạn sẽ nhẹ tênh như mây, như gió. Bạn thấy đó, chuyển nghiệp không khó, chỉ cần bạn bắt đầu sống có ý thức hơn. Nghiệp không phải định mệnh cố định, mà là một dòng chảy. Bạn có thể đổi hướng dòng sông ấy bằng cách chuyển đổi chính mình từ bên trong. Khi bạn sống tốt hơn, tâm bạn sáng hơn, thì tự khắc nghiệp cũ sẽ dần tan, phước mới sẽ bắt đầu nở hoa. Và đến một lúc nào đó, bạn sẽ nhận ra, không cần phải có cuộc sống hoàn hảo, chỉ cần một nội tâm an lành là đủ sống trọn kiếp người. Chuyển nghiệp là con đường trở về với chính mình, là hành trình không ngắn, không dễ, nhưng rất đáng đi. Vì chỉ khi ta chủ động chuyển hóa mình mới có thể bước ra khỏi những lặp lại đau khổ, mới có thể mở ra một định mệnh khác, nhẹ nhàng hơn, tươi sáng hơn. Hôm nay bạn khổ không sao, miễn là bạn không gieo thêm khổ vào ngày mai. Hôm nay bạn chưa đủ phước cũng không sao, miễn là mỗi bước bạn đi đều đang hướng về ánh sáng. Hãy bắt đầu từ hôm nay, từ phút giây này. Dù quá khứ ra sao, chỉ cần bạn quay về, bạn vẫn có thể làm lại và sống đời an vui thật sự. Có người cả đời chăm chỉ, làm việc không ngừng nghỉ mà vẫn nghèo khổ, long đong. Lại có người chẳng giỏi giang hơn bao nhiêu,
nhưng gặp may mắn liên tiếp, việc gì cũng hanh thông. Vì sao? Vì phước báu. Phước không phải là điều tự nhiên sinh ra, càng không phải do trời ban. Phước là kết quả của những nhân lành ta đã từng gieo trong quá khứ. Và nếu bạn muốn đổi vận, muốn cuộc sống nhẹ nhàng hơn, hạnh phúc hơn, thì việc đầu tiên cần làm là gieo lại những hạt giống phước báu đúng cách. Phước báu thật sự đến từ đâu? Không phải từ việc cúng thật nhiều tiền, không phải từ việc đi chùa cho đông, lễ cho lớn. Phước báu thật sự đến từ tâm mình, từ những điều thiện lành xuất phát bằng lòng thương chân thật, bằng tâm trong sạch và không mong cầu. Đức Phật từng dạy, muốn biết một người có phước hay không, hãy xem họ đối xử với cha mẹ như thế nào. Hiếu đạo không chỉ là chuyện ngày lễ mới về thăm hay gửi tiền hàng tháng. Hiếu thật sự là luôn giữ lòng tôn kính, là không làm cha mẹ buồn, là biết lắng nghe, biết yêu thương khi cha mẹ vẫn còn bên cạnh. Người sống có hiếu thì trời đất hộ trì, chư thiên ủng hộ, oan gia cũng cảm động mà buông tha. Vì hiếu là gốc của mọi điều thiện. Người không có hiếu, làm bao nhiêu việc tốt cũng khó thành tựu trọn vẹn. Bố thí, chia sẻ mà không mong cầu báo đáp. Bố thí không cần phải đợi có nhiều mới, chỉ cần bạn có lòng, một lời nói nhẹ nhàng, một ly nước, một nụ cười đúng lúc cũng là bố thí. Có 3 loại bố thí. Tài thí là chia sẻ vật chất, tiền bạc, thức ăn, áo quần. Pháp thí là chia sẻ lời hay ý đẹp, lan tỏa hiểu biết, dẫn người đến thiện lành. Vô ý thí là giúp người khác bớt sợ hãi, an tâm, che chở đúng lúc cần. Bố thí đúng cách, phước báo sẽ tăng trưởng không kể xiết. Người hay bố thí sẽ không bị nghèo khổ, đường đời sẽ mở ra thuận lợi hơn. Giữ giới, sống ngay thẳng và sạch nghiệp giới không chỉ là luật cho người tu, mà là lá chắn bảo vệ người sống giữa đời. Một người biết tránh sát sinh, trộm cắp, tà dâm, nói dối, nghiện ngập thì tự nhiên tâm họ sẽ sáng, trí họ sẽ minh, đường đời sẽ bớt gập ghềnh. Sống giữ giới là sống có ý thức, không làm hại ai, không gieo khổ đau cho người. Người như vậy nghiệp không bám được, phước tự đến. Tùy hỷ công đức, không đố kỵ với điều lành của người khác. Người biết vui theo điều tốt của người khác là người rất có trí và có tâm lớn. Thấy ai thành công, làm điều thiện, sống tử tế, ta hoan hỷ, chúc lành cho họ. Đó là cách gieo thêm phước báu cho chính mình. Vì tâm mình nhẹ, mình không ghen ghét, không tổn đức. Ngược lại, người hay ganh tị, hay nói lời gièm pha, dù làm việc thiện cũng khó kết quả. Vì tâm hẹp thì phước không sinh. Tâm biết ơn, sống biết tri ân từng điều nhỏ. Người sống có tâm biết ơn, luôn biết rằng mọi điều mình có đều là nhờ nhân duyên, nhờ người này giúp, người kia hỗ trợ. Biết ơn đời, ơn cha mẹ, ơn người đã từng giúp ta, dù chỉ một lần thì tự nhiên phước sinh ra trong từng hơi thở. Ngược lại, sống vô ơn, quên cội nguồn, coi mọi thứ là hiển nhiên, thì phước có sinh cũng khó ở lại lâu dài. Muốn đổi vận bền vững, hãy bắt đầu bằng việc sống thiện từng chút mỗi ngày. Đừng đợi giàu mới bố thí, đừng đợi rảnh mới tụng kinh, đừng đợi khổ mới nghĩ tới phước. Mỗi lúc ta sống thiện lành là một lúc vận mệnh đang được nâng lên. Đừng nghĩ gieo một nhân lành mà thấy chưa có kết quả thì sinh nghi ngờ. Cây cũng cần thời gian mới kết trái, nghiệp thiện cũng cần thời gian mới trổ hoa. Hãy cứ gieo đi, rồi ngày mai khi bạn không còn nhớ mình từng làm gì tốt, thì trái phước sẽ đến như một phép màu, lặng lẽ mà đầy nhiệm màu. Một đời người có thể thay đổi nếu ta biết sống có tâm, biết tu sửa từ những điều nhỏ. Phước không từ trên trời rơi xuống, mà từ trong lòng ta mà sinh ra. Gieo đúng nhân thì sẽ gặt đúng quả. Gieo thiện lành thì quả tốt lành nhất định sẽ về. Và khi bạn có phước, bạn sẽ nhận ra không phải đời bớt sóng gió, mà là tâm bạn đủ lớn để vượt qua sóng gió một cách bình an. Trong cuộc sống này, có những lúc ta tưởng mình bất hạnh, tưởng ông trời không công bằng, tưởng số phận quá cay nghiệt. Nhưng thật ra, cuộc đời chẳng hề thiên vị ai. Tất cả chỉ đang vận hành theo một quy luật rất công bằng, rất âm thầm, đó là nhân quả. Nhân quả không phải là hình phạt, nó cũng không phải sự đe dọa của một đấng quyền năng. Nhân quả là tấm gương phản chiếu trung thực nhất tâm hồn và hành vi của chúng ta.
ta sống thế nào, ta sẽ nhận về đúng như thế. Không sớm thì muộn, không kiếp này thì kiếp sau, nhưng nhất định trồng cây gì thì sẽ ra trái nấy. Và điều kỳ diệu là chúng ta luôn luôn có quyền gieo lại. Dù quá khứ từng sai, từng khổ, từng tổn thương, thì từ giây phút này, nếu ta bắt đầu sống có tâm, có đức, có thiện lành, thì vận mệnh sẽ dần đổi khác. Đời sẽ nhẹ hơn, tâm sẽ sáng hơn, và tương lai sẽ bớt khổ hơn. Cuộc sống không cần phải hoàn hảo, chỉ cần tâm ta không ngừng học cách hiểu và buông. Không trách, không oán, không ghim hận, chỉ lặng lẽ quan sát, lặng lẽ sửa mình, và lặng lẽ gieo những hạt giống tốt lành. Hãy nhớ, mỗi việc ta làm hôm nay, dù là nhỏ nhất, cũng đang âm thầm viết nên câu chuyện cuộc đời của chính mình ngày mai. Nếu muốn một tương lai đầy ánh sáng, hãy bắt đầu gieo từ những suy nghĩ sáng. Nếu muốn sống an vui và thịnh vượng, hãy bắt đầu bằng lòng biết ơn và một hành động thiện. Khi bạn hiểu rõ nghiệp và nhân quả, bạn sẽ không còn sợ hãi những biến cố trong đời. Vì bạn biết mọi chuyện đến đều có lý do. Và nếu nhân tốt được gieo đủ nhiều, quả ngọt nhất định sẽ đến. Bạn không cần là người hoàn hảo, chỉ cần mỗi ngày bạn trở thành một phiên bản hiền lành, tử tế, hiểu chuyện hơn hôm qua, thế là đủ. Sống thuận theo nhân quả là sống an trú giữa dòng đời, là không sợ gió bão vì trong tâm đã có thuyền vững, là không oán trách ai vì đã hiểu rằng mọi thứ đều có nguyên nhân, là không còn sân si vì đã biết buông là lối ra. Và như thế, bạn không chỉ sống một cuộc đời bình yên, mà còn gieo lại bình yên cho rất nhiều người khác. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video.